Xin chào các bạn, mình là Lý Việt MMO đây. Hôm nay mình sẽ hướng dẫn cho các bạn cách kiếm tiền miễn phí trên trình duyệt web Brave. Để kiếm tiền với trình duyệt web Brave này á, thì trước tiên chúng ta hãy đi tìm hiểu xem là trình duyệt web này á có những ưu điểm gì, là gì và có những ưu điểm nào, và chúng ta kiếm tiền nó bằng cách nào. Mình cũng đã soạn sẵn một file Word để cho các bạn xem đây. Đó. Chúng ta hãy cùng đi tìm hiểu nhé. Trước hết thì trình duyệt web là gì? Thì mình đã tìm hiểu và ghi chép ở đây. Brave là một trình duyệt web mã nguồn mở giống như Chrome, Firefox các bạn. Tuy nhiên khác với những trình duyệt khác, bạn có thể kiếm tiền từ Brave nếu bạn đã sở hữu một website hoặc một kênh YouTube nha. Tức là nếu mà các bạn sở hữu website hoặc kênh YouTube thì các bạn có thể kiếm tiền được với trình duyệt web Brave. Thì nhà sáng lập của Brave là Randall X. Đây cũng là một nhà sáng lập với trình duyệt Firefox nha các bạn, và là cha đẻ của ngôn ngữ lập trình JavaScript. Và điểm đặc biệt là trình duyệt Brave này nó được xây dựng hoàn toàn trên nền tảng blockchain với đồng tiền điện tử, gọi là tiếng Việt mình đọc là BAT đó các bạn, nhưng mà tiếng Anh thì gọi là Basic Attention Token đó. Rồi, ưu điểm của trình duyệt Brave này như thế nào? Thứ nhất là Brave này hoạt động như trình duyệt Chrome. Các bạn để ý là Chrome có dễ sử dụng không? Rất dễ sử dụng đúng không? Thì Brave này cũng dễ sử dụng như Chrome. Và cái ưu điểm thứ hai của Brave là tốc độ duyệt web cao. Thì như mình tìm hiểu thì nó có thể duyệt web nhanh gấp 2 lần so với Chrome. Còn đối với Safari thì nó có thể là nhanh hơn 2 đến 8 lần đó các bạn. Rồi, và cái thứ ba, ưu điểm thứ ba của nó là nó chặn quảng cáo gây phiền. Nếu mà các bạn để ý, các bạn xem trên YouTube hoặc là trên các website của Google trên nền tảng Chrome các bạn, thì các bạn sẽ thấy là nó rất là nhiều quảng cáo và nó gây phiền nhiễu. Và đặc biệt anh này nó chặn hết quảng cáo, thì các bạn sẽ cảm thấy là rất là thoải mái, không có bị quảng cáo phiền nhiễu. Và cái thứ tư là Brave nó cũng đa dạng trên các nền tảng như là iOS, Android, Mac OS hoặc Windows hoặc và Linux các bạn. Như đây là các bạn có thể là thấy là trình duyệt web rất là thông dụng rồi. Thì như chúng ta đã tìm hiểu về Brave là gì và đặc điểm của nó như thế nào, thì chúng ta đặt tiếp một câu hỏi là có nên sử dụng trình duyệt Brave hay không. Thì như chúng ta biết thông tin là đến ngày 5 tháng 3 năm 2020 thì trình duyệt Brave hiện có 4 triệu người dùng hoạt động hàng ngày và 12 triệu người dùng hoạt động hàng tháng, 700.000 người dùng hoạt động hàng ngày trong 3 tháng đầu năm 2020. Và Brave rất là minh bạch về dữ liệu người dùng đang hoạt động. Bạn có thể tham khảo thêm tại địa chỉ mình để đây nha, brave.com transparency. Các bạn có thể tham khảo thêm ở link mình để trên màn hình nhé. Rồi, vậy thì làm thế nào để chúng ta có thể kiếm tiền từ trình duyệt Brave này? Thì Brave nó sẽ trả tiền thông qua đồng tiền ảo BAT với các bạn, BAT á. Bạn có thể hiểu cách thế này: khi mà bạn sử dụng trình duyệt để mình xem một cái website nào đó, giả sử như là Bitcoin Việt Nam News đi, thì mình sẽ nhận được một tiền thưởng từ Brave là đồng tiền BAT đó. Và hoặc là các bạn có thể là nhận tiền thưởng từ Brave từ khi xem quảng cáo và có bật tính năng xem web và có bật tính năng quảng cáo. Việt Nam không có kiếm tiền Brave bằng việc xem quảng cáo cho các bạn, cho nên ở Việt Nam mình chỉ có thể kiếm tiền qua trình duyệt Brave bằng cách là giới thiệu thôi. Thì dưới đây là các quảng cáo được hiển thị trên Brave cho các vùng quốc gia được hỗ trợ. Thì nếu mà các bạn xem cái bảng này các bạn không thấy Việt Nam có trong đây, nên là chúng ta không có cách nào kiếm tiền từ việc xem quảng cáo hết. Chúng ta chỉ có thể kiếm tiền nhờ vào việc giới thiệu người sử dụng trình duyệt Brave. Rồi, thì ở đây mình có ghi cái chú ý rằng là tính đến giai đoạn tháng 12 năm 2019 thì Brave đã cập nhật chính sách mới cho việc kiếm tiền này. Đó là thay vì mỗi người dùng bạn giới thiệu sẽ nhận được 5 đô,
thì giờ đây tại Việt Nam bạn chỉ nhận được 1 đô. Vì Việt Nam nằm trong vùng quốc gia không được ưu tiên. Đó, có nghĩa là trước đây á, trước cái tháng 12 năm 2019 thì khi các bạn giới thiệu được một người ở Việt Nam á, các bạn sẽ được 5 đô một người giới thiệu. Mà người đó phải hoạt động trên duyệt Ray trong vòng 30 ngày nha các bạn. Có nghĩa là họ download về á, họ phải cài trên điện thoại và sử dụng trong 30 ngày thì các bạn mới được nhận 5 đô nha. Nhưng mà giờ đây các bạn họ vẫn sử dụng trong 30 ngày nhưng các bạn cũng chỉ nhận được 1 đô thôi. Vì Việt Nam mình không được nằm trong vùng ưu tiên. Thì các bạn hãy xem các vùng ưu tiên như sau. Đây. Tầng 1 á, thì sẽ được 7 đô rưỡi. Tầng 2 sẽ được 6 đô rưỡi, tầng 3 sẽ được 5 đô, tầng 4 sẽ được 2 đô và tầng 5 sẽ được 1 đô. Có nghĩa là nếu như mà cái người mà download cái trình duyệt Ray qua cái link giới thiệu các bạn á, mà ở vùng tầng 1 á, thì các bạn mà họ xài trong vòng 30 sử dụng trong vòng 30 ngày cái trình duyệt Ray này thì các bạn sẽ được nhận 7 đô rưỡi từ họ. Còn tầng 2 thì 6 đô rưỡi, tầng 3 thì 5 đô, tầng 4 2 đô và tầng 5 1 đô. Đó. Thì á, tầng 1 có quốc gia nào? Đó là Mỹ. Tầng 2 là Australia, Canada, France, Germany, Ireland, Japan, New Zealand, United Kingdom tức là Anh. Đó, cho nên các bạn làm sao để có thể là có những người download những người mà download qua cái link của bạn ở những quốc gia này thì các bạn có nhận tiền nhiều được. Đó. Đây là các bạn tham khảo, các bạn có thể nhìn xem là những cái quốc gia mà nó được tính theo tầng và trả tiền theo cái lượt download nè. Đó. Các bạn sẽ để ý. Thì chúng ta không nằm trong vùng ưu tiên cho nên là chúng ta chỉ được tính 1 đô thôi. Đây nói vậy có nghĩa là nếu bạn ở các vùng quốc gia liệt kê trên đây sẽ được Ray ưu tiên hơn. Tức là ở trên đây thì các bạn được ưu tiên. Tuy nhiên bạn có thể trải nghiệm sử dụng Ray vì trình duyệt này khá nhanh bằng ROM nhưng lại không nặng máy nữa. Có thể nó nhanh hơn ROM nhưng các bạn chứ không phải bằng đâu, nhanh hơn á. Bạn cứ sử dụng đi vì biết đâu một ngày nào đó Ray sẽ thay đổi chính sách tại Việt Nam thì sao. Và cũng mong rằng các bạn xài trình duyệt Ray này càng sớm càng tốt và để trải nghiệm Ray để sau này có thể là khả năng là Ray sẽ thay đổi chính sách thì mình có thể kiếm tiền ở Việt Nam, mình có thể kiếm tiền trên Ray bằng cách là xem quảng cáo và lướt web vân vân. Mà trước mắt thì mình sẽ làm một chuỗi video để hướng dẫn và kiếm tiền trên Ray bằng cách là giới thiệu người dùng thông qua liên kết của các bạn. Thì các bạn nhớ đón xem nhiều video hơn nữa. Đây là một video đầu tiên và các bạn nhớ ủng hộ mình bằng cách là bấm cái link ở dưới mô tả video để mà đăng ký trình duyệt qua Ray, ủng hộ mình nhé, để mình sẽ làm một chuỗi video tặng cho các bạn miễn phí làm như thế nào để có thể là được giới thiệu ở Việt Nam cũng như là ở các vùng quốc gia mà có cái lượt tải ưu tiên tầng 1 hoặc là tầng 2, tầng 3 vân vân, để mà các bạn có thu nhập cao về trình duyệt Ray này. Và nếu mà các bạn ủng hộ mình thì bằng cách bấm cho mình nút đăng ký nha, và sau đó bấm cái chuông kế bên, sau đó chọn tất cả để có những video nào hay hơn mình sẽ post lên kênh này để cho các bạn tham khảo cách kiếm tiền nha. Và nhớ bao cho mình một like và share video này nha các bạn. Và nhớ đón xem video tiếp theo sẽ hướng dẫn một chuỗi video hướng dẫn về kiếm tiền Ray rất là hữu ích và có thể là kiếm rất nhiều tiền luôn các bạn. Rồi, xin chào và hẹn gặp